Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn cách xử lý keo vào gòn. Thì gòn á, nó sẽ có thêm một cái đặc biệt là sẽ có thêm một cái miếng ốp ở trên để mình dằn cho cái độ gòn nó được bằng phẳng ra. Đó. Thì cũng cài đặt y chang như cái lưng. Mình sẽ làm một cái tiêu điểm. Và cái mẹo vặt của mình thì là mình sẽ dùng một cái bút mình đánh dấu. Khi mà tâm điểm mà mình đã lấy được tâm điểm ở góc nè, thì bắt đầu mình chọn tâm điểm ở mí gòn, mình dịch tâm điểm nó qua cái thành phần gòn nó mình hạ mũi kim xuống. Sau đó mình cũng làm cái bước cuối cùng style, và mình chọn chế độ keo ra phù hợp với mình thôi, tốc độ chạy keo. Rồi, đây là xong cái hướng mình cài đặt. Sau những tất cả các rô này mình cứ cài đặt theo cách như vậy thì mình sẽ sử dụng tốt cái máy thôi.